Quý vị và các bạn thân mến, hiện nay, mỗi khi nói đến đạo Phật thì không mấy ai là không biết tới những vị chân tu đã từng chia sẻ những bài pháp thoại rất nổi tiếng và cuốn hút. Nhờ vào công nghệ rất phát triển của mạng xã hội như YouTube, Facebook, nên trong mỗi chúng ta, ít nhiều ai cũng có vài lần được xem và nghe những bài pháp thoại chia sẻ về Phật Pháp rất sâu sắc của các vị chân tu cùng sinh vào những năm thập niên 70. Đó là Thượng tọa Thích Thiện Thuận, Thượng tọa Thích Chân Quang, Thượng tọa Thích Chánh Định, Thượng tọa Thích Trí Huệ, Thượng tọa Thích Phước Tiến, Thượng tọa Thích Thiện Xuân. Qua bài viết này, kênh YouTube Tôn giáo Tín ngưỡng sẽ giúp quý vị tìm hiểu đôi nét về tiểu sử bản thân, quá trình tu hành và những đóng góp to lớn cho nền Phật giáo Việt Nam của các vị chân tu nói trên thông qua nội dung chi tiết trong video sau đây. Thứ nhất, Thượng tọa Thích Thiện Thuận tại sao lại được yêu quý đến vậy? Thượng tọa Thích Thiện Thuận hiện chưa rõ thế danh cụ thể, chỉ biết rằng thầy sinh năm 1970 tại huyện Châu Đốc, tỉnh An Giang. Thượng tọa xuất gia vào năm 1989 và hiện đang là trụ trì của Viện Chuyên Tu tại huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa, Vũng Tàu. Trong thời gian tu hành của mình, thầy đã từng đi đến rất nhiều vùng đất trên khắp cả nước để truyền bá giáo lý của đạo Phật, Hoàng Dương và dạy bảo mọi người nên làm những điều hay lẽ phải, giúp hướng thiện cho chúng sinh. Nhờ đó góp phần mang đến cuộc sống chất lượng, hạnh phúc và êm ấm cho hàng vạn gia đình. Thượng tọa Thích Thiện Thuận được rất nhiều chư tăng, ni, Phật tử cả trong và ngoài nước yêu mến không chỉ bởi đạo đức của thầy, mà còn bởi những bài thuyết giảng Phật Pháp chứa nhiều giá trị ý nghĩa nhân sinh tốt đẹp. Trong mỗi bài thuyết Pháp của thầy Thích Thiện Thuận đều chứa đựng những triết lý cuộc sống sâu sắc, khiến biết bao nhiêu chư tăng, ni và Phật tử tâm đắc. Nhiều Phật tử mỗi khi cảm thấy buồn bã, mệt mỏi, chán nản thì đều tìm nghe bài thuyết Pháp của thầy, sẽ giúp tâm hồn trở nên thanh thản, bình yên và yêu cuộc đời hơn. Thượng tọa Thích Thiện Thuận mang trong mình vẻ ngoài hiền hậu, cùng với nụ cười ấm áp. Thầy đã giúp sưởi ấm biết bao nhiêu trái tim khổ cực, giúp mang đến niềm vui và hạnh phúc cho những người dân để tích đức hành thiện, né tránh điều ác. Những bài giảng thuyết Pháp của thầy Thích Thiện Thuận vô cùng gần gũi, mộc mạc, dễ dàng đi vào lòng người. Thầy hiện còn được chư tăng, ni, Phật tử đặt cho biệt danh khá dí dỏm, đó là thầy bóng mây, bởi vì bài giảng cùng tên vô cùng nổi tiếng của thầy trên mạng xã hội được nhiều người theo dõi và học hỏi. Hiện nay Thượng tọa Thích Thiện Thuận đang làm trụ trì và tu hành ở Viện Chuyên Tu tại tỉnh Bà Rịa, Vũng Tàu. Đây là một trong những địa chỉ Phật giáo vô cùng nổi tiếng, được rất nhiều chư tăng ni và Phật tử gần xa biết đến, tìm tới vào những ngày lễ quan trọng trong năm như ngày Phật đản, lễ Vu Lan báo hiếu, ngày rằm tháng Giêng. Ngoài ra, Viện Chuyên Tu cũng là một ngôi chùa rất thường hay tổ chức các khóa tu vào mùa hè dành cho chúng Phật tử gần xa cũng như du khách trong và ngoài nước. Viện Chuyên Tu, nơi mà Thượng tọa Thích Thiện Thuận hiện đang làm trụ trì, đã được xây dựng từ khá lâu và nhận được rất nhiều sự đóng góp về công sức của đông đảo chúng tăng, ni và Phật tử gần xa. Cho đến nay, Viện Chuyên Tu vẫn đang thực hiện công việc trùng tu, tôn tạo và xây dựng mở rộng để có thêm chỗ lưu trú và sinh hoạt cho chúng tăng, ni, Phật tử trong cả nước. Hy vọng rằng độc giả sẽ dành thời gian để tới thăm ngôi chùa cổ kính, yên bình này để có cơ duyên được gặp và được nghe Thượng tọa Thích Thiện Thuận giảng Pháp vô cùng bổ ích. Thứ hai, tóm tắt tiểu sử và đạo nghiệp của Thượng tọa Thích Chân Quang. Thượng tọa Thích Chân Quang có thế danh là Vương Tấn Việt, thầy sinh vào năm 1970 tại quê hương thành phố Hồ Chí Minh. Thượng tọa Thích Chân Quang hiện nay đang là trụ trì chùa Thiền Tôn Phật Quang, có địa chỉ tọa lạc tại núi Dinh, thôn Chu Hải, xã Tân Hải, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Thầy đồng thời đang giữ cương vị là Phó trưởng Ban Kinh tế Tài chính Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam, kiêm Viện chủ Thiền Tôn Phật Quang. Thượng tọa Thích Chân Quang vốn được sinh ra và lớn lên trong một gia đình có truyền thống yêu nước nồng nàn. Ngay từ thuở nhỏ thầy đã tỏ rõ thiện căn của mình đối với Phật Pháp, luôn có mong muốn trở thành một nhà tu hành theo đạo Phật. Khi duyên lành hội tụ, vào năm 1980 thầy đã bắt đầu xuất gia và tu học theo Hòa thượng Thích Thanh Từ tại Thiền Viện Thường Chiếu. Về sau này, Thượng tọa Thích Chân Quang đã có duyên được Hòa thượng Thích Huệ Hưng là trụ trì tu viện Huệ Quang, thành phố Hồ Chí Minh, nhận làm môn đệ và trực tiếp dạy bảo, truyền thụ kiến thức Phật Pháp. Đến năm 1984, nhờ được chư vị cao tăng dày công dạy bảo, cùng với sự nỗ lực của bản thân mà Thượng tọa Thích Chân Quang đã được chính thức thọ giới tỳ kheo. Sau này, nhờ vào duyên lành mà thầy còn được Hòa thượng Thích Thiện Nhơn Viện chủ tổ đình Thiên Đức ở tỉnh Bình Định hướng dẫn bảo ban. Không phụ công ơn dưỡng dục của các vị cao tăng, thầy đã tiếp nối việc phụng sự đạo Pháp. Đến năm 2007, thầy đã được chính thức được tấn phong lên làm thượng tọa, từ đó làm rạng danh cho nền Phật học của nước nhà. Thượng tọa Thích Chân Quang là người vô cùng yêu thích các hoạt động từ thiện cũng như an sinh xã hội.
thầy đã dành ra rất nhiều tâm huyết, thời gian và sự quan tâm để tổ chức nhiều dự án từ thiện khác nhau trên khắp đất nước. Thầy đã thành lập ra Hội Từ thiện Thiền Tôn Phật Quang. Đây chính là cầu nối giúp cho rất nhiều những nhà hảo tâm trong và ngoài nước có thể chung tay thực hiện nhiều hoạt động thiện nguyện có ý nghĩa. Thượng tọa Thích Chân Quang đã từng trực tiếp tổ chức và tham gia thuyết giảng tại rất nhiều ngôi chùa lớn nhỏ ở cả trong và ngoài nước. Tính đến nay, thầy đã thực hiện được hơn 2.000 bài giảng pháp khác nhau về rất nhiều chủ đề được quan tâm trong xã hội, từ văn hóa, giáo dục cho đến y học, khoa học. Nhờ vào vốn kiến thức đã được thầy nhiều năm tích lũy và luôn được cập nhật liên tục, kết hợp với nền tảng tư tưởng Phật giáo vững chắc. Do đó, mỗi khi thuyết giảng ở lĩnh vực nào, Thượng tọa Thích Chân Quang đều khiến cho người nghe cảm thấy vô cùng gần gũi bởi sự sâu sắc, mộc mạc, giản dị với người dân cả nước, nhờ vào cách truyền đạt đơn giản nhưng rất hiện đại của mình. Thượng tọa Thích Chân Quang có những kiến thức và hiểu biết nhất định về những lợi ích của môn khí công đối với sức khỏe. Do đó mà thầy đã trực tiếp hướng dẫn phương pháp luyện tập khí công cho nhiều đệ tử và chư Phật tử trên cả nước. Bên cạnh đó, thầy còn truyền dạy kiến thức sử dụng các vị thuốc có nguồn gốc thảo dược tự nhiên dễ kiếm để người dân địa phương có thể tự chữa bệnh. Đồng thời, thầy còn hướng dẫn cách ăn uống ra sao để bảo vệ sức khỏe một cách tốt nhất. Thượng tọa Thích Chân Quang vẫn luôn nhắc tới đại chúng về việc cần thiết phải yêu quý và biết ơn thiên nhiên, nhắc nhở mọi người về việc cần phải bảo vệ môi trường sống của chúng ta. Ngoài ra, thầy cũng kêu gọi những tín đồ Phật tử nên thực hành lối sống tiết kiệm, giảm thiểu xả rác thải ra môi trường, thực hành phân loại rác thải sinh hoạt tại nguồn, tận dụng và tái chế rác thải để không gây hại cho thiên nhiên. Cho đến nay, Thượng tọa Thích Chân Quang đã dịch thuật, biên soạn và xuất bản được hơn 130 đầu sách ở nhiều lĩnh vực khác nhau. Một số đầu sách nổi tiếng mà thầy đã xuất bản có thể kể đến như Kinh Bộ, Nghiệp và Kết Quả, Luận về Nhân Quả, Giáo trình Hoằng Pháp, Tâm lý đạo đức, Giáo trình Thiền học. Ngoài ra, Thượng tọa Thích Chân Quang còn rất đa tài, biết chơi nhiều loại nhạc cụ khác nhau như guitar, piano. Thậm chí thầy còn đã sáng tác ra hơn 150 bài hát về chủ đề Phật giáo, nhằm ca ngợi tình yêu quê hương đất nước, tình yêu nhân loại, tình yêu thiên nhiên, những điều tốt đẹp trong cuộc sống. Rất nhiều những bài hát mà Thượng tọa Thích Chân Quang sáng tác ra đã trở nên vô cùng quen thuộc với đông đảo chư tăng, ni, Phật tử trong và ngoài nước, được đón nhận nhiệt liệt và được sử dụng lâu dài. Thứ ba, đôi nét về quá trình tu hành của Thượng tọa Thích Chánh Định. Thượng tọa Thích Chánh Định hiện chưa rõ thế danh cụ thể, thầy tu học theo hệ phái Phật giáo Nam Tông, có pháp danh là Samma Samadhi. Theo như trong sách Nhân vật Phật giáo Việt Nam, thì Thượng tọa Thích Chánh Định sinh vào ngày mùng 3 tháng 3 năm 1971 tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, nước Việt Nam. Thân phụ của thầy là cụ ông Châu Huỳnh Bửu, thân mẫu là cụ bà Nguyễn Thị Phê. Thượng tọa Thích Chánh Định sinh ra và lớn lên trong một gia đình nông dân nghèo gồm có tất cả 8 anh, chị em, trong đó thầy là người con thứ tư trong gia đình. Điều đặc biệt trong gia đình của thầy đó là, mặc dù gia đình có tổng cộng 10 người, thế nhưng đã có 5 người đi xuất gia, bao gồm cha mẹ, người anh cả, người em út và chính bản thân Thượng tọa Thích Chánh Định. Tất cả 5 người trên đều đã từng cư ngụ hoặc làm trụ trì của các ngôi chùa lớn nhỏ khác nhau ở các tỉnh Đồng Tháp và Cần Thơ. Đây là điều vô cùng hiếm và ít có gia đình nào làm được hiện nay. Thượng tọa Thích Chánh Định được xuất thân trong một gia đình có truyền thống nề nếp gia phong lễ giáo và thuần tín Tam Bảo, theo đức tin Phật giáo. Ngay từ thuở nhỏ, thầy đã tỏ ra là người có trí thông minh khác thường, lanh lợi hiểu biết. Nhờ đó mà thầy mới có thể học hành lên đến bậc đại học. Cho đến khi học đến năm thứ 2 của Đại học An Giang, Thượng tọa Thích Chánh Định đã phát nguyện siêu thoát phàm trần, theo bước chân của Đức Phật. Cả ngày thầy chỉ học theo lời Phật dạy và thường xuyên đi đến những nơi thiền định và tịnh cảnh. Năm 1976, Thượng tọa Thích Chánh Định gặp biến cố lớn đầu tiên trong cuộc đời của mình. Đó chính là việc thân phụ của thầy đã qua đời, để lại nỗi mất mát to lớn trong khi thầy vẫn còn đang quá nhỏ tuổi. Năm 1981, Thượng tọa Thích Chánh Định quyết định xuất gia đi tu dưới sự dẫn dắt của Hòa thượng Luận Sư Tịnh Sự, khi đó thầy mới chỉ tròn 10 tuổi. Năm 1982, thầy đã được Hòa thượng trụ trì là Huệ Hà Thành cho phép thọ giới sa di tại chùa Phước Hưng, tại thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp. Về sau ngôi chùa Phước Hưng do Hòa thượng Vĩnh Hạ Đạt làm trụ trì, nên Thượng tọa Thích Chánh Định đã đi theo Hòa thượng Vĩnh Hạ Đạt để tu tập cầu đạo. Hiện nay Thượng tọa Thích Chánh Định chính là người khai sơn và trụ trì của chùa Tam Phước thuộc thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai. Ngôi chùa Tam Phước được thành lập vào năm 1991, có địa chỉ tọa lạc tại số 247, tổ 7, khu phố Long Khánh 1, phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, nước Việt Nam. Đây là một trong số những ngôi chùa vô cùng nổi tiếng,
được xây dựng trên một vùng đất có phong cảnh thiên nhiên hùng vĩ tuyệt đẹp, 4 mùa cây cối rất xanh tươi trù phú. Sau hơn 2 năm tu tập tại nơi đây, dù điều kiện sống đơn giản và có phần thiếu thốn, thế nhưng Thượng tọa Thích Chánh Định vẫn duy trì được các nghi lễ và phương châm tu tập thuần túy theo giáo pháp của Phật giáo Nguyên Thủy. Theo đó, trong thời gian này, thầy đã tổ chức lễ Katina tươm tất, thu hút đông đảo chư tăng ni và Phật tử gần xa tới tham dự. Cho đến năm 1992, khi điều kiện đã cho phép, Thượng tọa Thích Chánh Định đã quyết định tiểu trùng tu chánh điện cho khang trang, kiên cố hơn. Mái điện khi này được thay thế từ vật liệu thô sơ sang lập mái tôn chắc chắn, xung quanh cảnh trí cũng được tôn tạo gọn gàng hơn để làm đẹp cho không gian xung quanh. Năm 1996, Thượng tọa Thích Chánh Định lại tiếp tục tiến hành tu tạo tòa chánh điện thêm một lần nữa. Quá trình thi công tòa chánh điện của chùa Tam Phước đã kéo dài trong hơn 6 tháng. Được xây bằng vật liệu xi măng cốt thép nên tại thời điểm đó chùa Tam Phước đã trở nên khang trang, rộng rãi, vững chắc và kiên cố hơn, tạo điều kiện thuận lợi để chư tăng, ni, Phật tử có thể an tâm tu học. Ngôi chùa đã được Thượng tọa Thích Chánh Định đặt tên là Tam Phước Tự để phù hợp với tên địa danh, xã Tam Phước, thành phố Biên Hòa, lại rất có ý nghĩa với Tam Phước trong truyền thống Phật giáo, đó là phước vật, phước đức và phước trí. Ngày 3 tháng 9 năm 2004, Tỉnh Hội Phật giáo tỉnh Đồng Nai đã ký quyết định bổ nhiệm Thượng tọa Thích Chánh Định, chính thức làm trụ trì của ngôi chùa Tam Phước, đại diện giáo hội hướng dẫn chúng tăng, ni và Phật tử tới đây tu học. Ngày 9 tháng 1 năm 2005, Thượng tọa Thích Chánh Định lại một lần nữa thực hiện công cuộc đại trùng tu và tái thiết mới hoàn toàn ngôi Đại Hùng Bảo Điện chùa Tam Phước. Chùa được thiết kế theo kiểu kiến trúc chùa ở Huế với cấu trúc 2 mái cổ lầu. Thế nhưng Thượng tọa Thích Chánh Định lại có sự cách điệu, về phần nóc và mái chùa sẽ được cao và nhọn hơn, trông giống các ngôi chùa tháp nguyên thủy truyền thống tại Miến Điện, bên nước Thái Lan. Công trình trùng tu chùa Tam Phước lần thứ 3 này đã được hoàn thành sau khoảng 1 năm khởi công và trùng vào ngày kết giới Sima. Vậy nên Thượng tọa Thích Chánh Định cũng đã tiến hành lễ khánh thành chánh điện mới của chùa Tam Phước. Sự kiện này đã thu hút hàng trăm chư tăng, ni và Phật tử tới chùa để tham dự. Hiện nay Thượng tọa Thích Chánh Định đang là giảng viên của Học viện Phật giáo Việt Nam. Thượng tọa đã có hơn 20 năm kinh nghiệm giảng dạy và thuyết pháp ở nhiều nơi. Các chủ đề thuyết pháp của thầy vô cùng đa dạng, với rất nhiều chủ đề gần gũi trong đời sống xã hội của mọi người. Cách dẫn giải của Thượng tọa Thích Chánh Định vô cùng gần gũi với đại chúng, mọi vấn đề đều được so sánh, lấy ví dụ từ chính những câu chuyện trong đời thường hoặc trong những truyền thuyết về đạo Phật từ nguyên thủy cho tới hiện đại. Nhờ đó giúp cho chư tăng, ni, Phật tử ở mọi lứa tuổi đều cảm thấy hấp dẫn, dễ hiểu và có hứng thú lắng nghe hơn. Thứ tư, sơ lược đôi nét sự nghiệp tu hành của Thượng tọa Thích Chí Huệ. Thượng tọa Thích Chí Huệ có thế danh là Trần Minh Á, thầy sinh vào ngày 25 tháng 3 năm 1971 ở tỉnh Cà Mau, mảnh đất cực nam của Tổ quốc. Thượng tọa Thích Chí Huệ đã từng tốt nghiệp Đại học Bách khoa thành phố Hồ Chí Minh, chuyên ngành kỹ sư xây dựng. Thầy đáng lẽ ra cũng giống như bao sinh viên khác, sẽ đi làm kỹ sư xây dựng và xây dựng nên một gia đình nhỏ của riêng mình. Thế nhưng cái duyên đến với con đường tu hành đã hướng thầy rẽ sang một hướng đi khác. Sau khi tốt nghiệp kỹ sư xây dựng, thầy đã theo học và tốt nghiệp tại Học viện Phật giáo Việt Nam, thành phố Hồ Chí Minh. Với tấm lòng từ bi hỷ xả, cùng với một trí tuệ uyên bác, Thượng tọa Thích Chí Huệ đã được rất nhiều chư tăng, ni, Phật tử khắp nơi trên cả nước yêu mến và luôn lắng nghe những bài giảng mang đầy giá trị ý nghĩa của thầy truyền tải. Hiện nay, Thượng tọa Thích Chí Huệ đang sinh sống và làm trụ trì tại ngôi chùa Pháp Tạng. Chùa được xây dựng từ năm 1958, tọa lạc tại số C38, đường Lê Đình Chi, ấp 3, xã Lê Minh Xuân, huyện Bình Chánh, một cửa ngõ chính về phía Tây, Tây Nam của thành phố Hồ Chí Minh. Bình Chánh là một huyện ngoại thành, một khoảng cách khá xa với trung tâm thành phố. Đời sống kinh tế của người dân địa phương chủ yếu là làm nông, với nhà cửa thưa thớt, ruộng đồng mênh mông, cuộc sống yên bình, tĩnh lặng. Chính vì huyện Bình Chánh vẫn còn nhiều hoang sơ, giản dị, thế nên nhiều du khách và Phật tử trên khắp cả nước thường hay lui tới đây vào những dịp cuối tuần, ngày nghỉ lễ để tìm kiếm sự thanh thản, bình an cho bản thân. Chùa Pháp Tạng cũng như nhiều ngôi chùa khác cũng là nơi thường xuyên tổ chức những hoạt động vào các ngày lễ lớn trong năm, như là lễ Thượng Nguyên ngày rằm tháng Giêng, Đại lễ Phật Đản ngày rằm tháng 4 và lễ Vu Lan ngày rằm tháng 7. Vào những ngày lễ trọng đại này, không chỉ có chư vị tăng, ni và Phật tử sở tại, mà còn có rất nhiều Phật tử ở những vùng lân cận. Nhiều du khách thập phương cũng rủ nhau về chùa lễ Phật để cầu bình an cho mình và cầu cho những người thân yêu trong gia đình cả năm luôn được hạnh phúc an vui và mạnh khỏe. Thượng tọa Thích Chí Huệ cùng ngôi chùa Pháp Tạng luôn là địa điểm tổ chức thường xuyên những khóa tu lớn nhỏ trong năm, dành cho nhiều đối tượng chư vị tăng,
ni, Phật tử khác nhau, không phân biệt giới tính, độ tuổi hay địa vị sang hèn trong xã hội. Trong các khóa tu đặc biệt này, các vị Phật tử sẽ được học về những giáo lý trong cuộc sống, những ứng dụng của đạo Phật, được học cách yêu thương bản thân, hiếu kính với cha mẹ, sống có đạo đức, có tấm lòng bao dung, sống lương thiện giúp đời, biết đối nhân xử thế và yêu thương trân trọng cuộc sống. Thượng tọa Thích Trí Huệ là người sở hữu một tri thức uyên bác, một tấm lòng từ bi hỷ xả vô biên. Nhờ đó mà thầy đã mang đến cho biết bao nhiêu thế hệ tăng ni, Phật tử những bài học bổ ích, những kiến thức quý báu và ý nghĩa nhất về đạo làm người mà Phật Thích Ca đã giác ngộ dưới gốc cây Bồ Đề. Thượng tọa không chỉ giảng dạy Phật pháp trong chính ngôi chùa Pháp Tạng, mà thầy còn giảng dạy tại nhiều ngôi chùa khác nhau như chùa Xá Lợi ở quận 3, thành phố Hồ Chí Minh. Bên cạnh đó, có rất nhiều Phật tử hiện đang sinh sống tại Hoa Kỳ cũng đã từng mời thầy sang để giảng đạo. Những lời mà Phật dạy đã được Thượng tọa Thích Trí Huệ truyền đạt một cách dễ hiểu và gần gũi nhất để được chư tăng, ni và Phật tử gần xa có thể đón nhận và hiểu được dễ dàng. Thầy rất được mọi người yêu mến bởi ngoài việc giảng dạy những bài học về luân thường đạo lý, cách để dẹp bỏ những vất vả, lo âu, muộn phiền, cách để tâm bình an hơn, thầy còn đưa ra những ví dụ thiết thực, đan xen và lồng ghép chúng với nhau vô cùng hóm hỉnh, giúp cho người nghe cực kỳ dễ hiểu và cảm nhận được. Ngoài truyền đạt những lời Đức Phật dạy, Thượng tọa Thích Trí Huệ còn dạy mọi người làm sao để có giấc ngủ được sâu hơn và bản thân được tĩnh tâm hơn bằng cách ngồi thiền mỗi ngày trước khi đi ngủ. Không chỉ ở trên cương vị là một người thầy thuyết giảng Phật Pháp đến với đại chúng, Thượng tọa Thích Trí Huệ còn được nhiều chư tăng, ni, Phật tử biết đến với tư cách như là một thầy thuốc xuất sắc. Thượng tọa chuyên chữa bệnh miễn phí cho những người có hoàn cảnh khó khăn bằng những bài thuốc đơn giản có nguồn gốc trong dân gian. Thầy đã chỉ cho nhiều người dân biết cách tận dụng những nguyên liệu sẵn có từ thiên nhiên, sao cho có ích đối với sức khỏe. Bên cạnh đó, Thượng tọa Thích Trí Huệ còn tích cực tổ chức kêu gọi các hoạt động từ thiện dành cho người nghèo khổ trong xã, huyện, cho đến cả những người dân có hoàn cảnh quanh năm túng thiếu, ở vùng nông thôn nghèo, các tỉnh vùng sâu vùng xa. Đặc biệt Hội Người Mù Huỳnh Kha là nơi đã nhận được rất nhiều sự giúp đỡ từ thầy nhiều nhất. Số tiền mà chúng tăng, ni và Phật tử quyên góp được, thầy đã đem xây dựng nên những ngôi nhà tình thương để trao tặng cho những hoàn cảnh đặc biệt khó khăn. Chính vì thế mà những ngôi nhà tình thương cứ thế được trao đi bằng cả tấm lòng chân thành, bằng tình yêu thương của Thượng tọa Thích Trí Huệ đối với mọi người. Thứ 5, quá trình tu hành và những thành công của Thượng tọa Thích Phước Tiến. Thượng tọa Thích Phước Tiến có thế danh là Lê Thanh Tròn, thầy sinh vào năm 1974 tại xã Thiện Mỹ, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long. Hiện chưa rõ thông tin ngày tháng sinh của thầy cụ thể. Thượng tọa được sinh ra và lớn lên trong một gia đình trí thức bình thường ở Vĩnh Long. Cha mẹ của thầy Phước Tiến là những người vô cùng yêu thương con cái và luôn mong muốn tạo điều kiện ăn học tốt nhất dành cho các con của mình. Trong quá trình trưởng thành từ lúc nhỏ cho tới thiếu niên, Thượng tọa Thích Phước Tiến đã sớm bộc lộ căn cơ, bén duyên với Phật Pháp. Thầy trở nên yêu mến và muốn gắn bó với con đường tu tập, tu hành để có thể cứu khổ cứu nạn, giúp đỡ chúng sinh. Do đó mà Thượng tọa đã bắt đầu làm công quả tại chùa, ăn chay trường để sớm bước đến con đường xuất gia tu hành. Năm 1988, Thượng tọa Thích Phước Tiến chính thức xuất gia tu học ở Tổ đình Phước Hậu. Lúc đó được thầy trụ trì là Hòa thượng Thích Hoàn Phú hướng dẫn và chỉ dạy thầy trực tiếp. Với tố chất và khả năng học tập tốt của bản thân, thầy đã thực hiện và hoàn thành xuất sắc chương trình giảng sư cao cấp vào năm 2004. 2 năm sau, vào năm 2006, Thượng tọa Thích Phước Tiến đã được cử đi tu học tại Ấn Độ. Thầy đã bảo vệ thành công luận văn với bằng thạc sĩ xuất sắc và hoàn thành chương trình cao học vào năm 2008. Kế đến, vào cuối năm 2016, Thượng tọa Thích Phước Tiến còn tiếp tục chương trình học tập cao hơn. Thầy bảo vệ luận án thành công và chính thức nhận bằng tiến sĩ Phật học. 3 năm sau, vào tháng 12 năm 2019, thầy Thích Phước Tiến chính thức được Giáo hội Phật giáo Việt Nam tấn phong lên hàng giáo phẩm thượng tọa. Đây là một vinh dự vô cùng tuyệt vời dành cho những vị thượng tọa có học vấn uyên thâm và thành tích đặc biệt xuất sắc. Hiện tại, Thượng tọa Thích Phước Tiến đang đảm nhận chức danh Phó Tổng Thư ký Viện Nghiên cứu Phật học, Ủy viên Ban Hoằng pháp Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam, Phó Ban Hoằng pháp Phật giáo Thành phố Hồ Chí Minh. Thượng tọa Thích Phước Tiến cũng đang giữ cương vị là Chủ tịch Quỹ từ thiện của Tu viện Tường Vân, được chính thầy sáng lập nên vào năm 2016. Quỹ từ thiện này do Thượng tọa sáng lập chính là một cầu nối để giúp cho các nhà hảo tâm, các chư tăng ni và Phật tử gần xa có thể đóng góp công đức để giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn đặc biệt trong xã hội. Hiện nay, Thượng tọa Thích Phước Tiến đang cư ngụ và tu hành tại Tu viện Tường Vân, có địa chỉ tọa lạc tại số 128, đường Nguyễn Hữu Trí, khu phố 5, thị trấn Tân Túc, huyện
huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh. Đồng thời thầy còn là trụ trì của chùa Nhị Mỹ, có địa chỉ tọa lạc tại xã Thiện Mỹ, huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long. Tu viện Tường Vân đã được thầy Thích Phước Tiến cùng các Phật tử và nhân dân đóng góp trùng tu tôn tạo lại và chính thức được khánh thành vào năm 2010. Từ đó cho đến nay, tu viện Tường Vân đã trở thành một trong những tu viện lớn nhất của cả nước, được đông đảo chư tăng ni và Phật tử biết tới, tìm về mỗi năm để học tập, tu hành. Đặc biệt, tại tu viện Tường Vân, Thượng tọa Thích Phước Tiến thường hay tổ chức rất nhiều khóa tu với đa dạng chủ đề, rất phù hợp với nhiều lứa tuổi như trẻ em, học sinh cho tới những người trưởng thành như sinh viên, công nhân, công chức và những người lao động. Trong tu viện đều có đầy đủ các lớp học giáo lý nhà Phật chuyên sâu dành cho chúng tăng, ni và Phật tử. Hầu như những khóa tu trong năm tổ chức tại tu viện Tường Vân đều được đông đảo chư tăng, ni và Phật tử ở khắp mọi miền đất nước quan tâm và đăng ký tham gia. Đây chính là thành quả to lớn được tạo nên nhờ bàn tay của Thượng tọa Thích Phước Tiến. Thầy đã tạo ra sức hút to lớn bởi sự ân cần, từ bi cùng với tri thức uyên thâm trong Phật Pháp của mình thông qua những bài giảng mang đầy ý nghĩa và giá trị nhân sinh. Ngoài việc tổ chức các khóa tu dành cho chúng tăng, ni và Phật tử, thì tại tu viện Tường Vân còn luôn có những hoạt động công việc tích cực thường niên. Trong đó, đáng chú ý nhất là phải kể tới công tác thiện nguyện. Chúng đóng vai trò là cầu nối giữa các nhà hảo tâm, kết nối với những hoàn cảnh khó khăn trong xã hội. Những hoạt động này vì thế mà thu hút đông đảo các nhà hảo tâm cùng tham gia đóng góp. Bên cạnh là một giảng viên, tiến sĩ Phật học, Thượng tọa Thích Phước Tiến từng đảm nhận nhiều chức vụ quan trọng trong Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Hoạt động giảng pháp là một trong những công việc được Thượng tọa Thích Phước Tiến vô cùng yêu thích, duy trì và dành rất nhiều thời gian, tâm huyết mỗi khi thực hiện. Thầy đã đến thuyết giảng Phật Pháp tại nhiều ngôi chùa lớn nhỏ trong nước và cả ở nước ngoài. Theo như số liệu thống kê hiện nay cho thấy, số lượng bài giảng của Thượng tọa Thích Phước Tiến đã được thực hiện và lưu trữ trên các phương tiện thông tin đại chúng đã lên tới hơn 1.000 bài giảng, với đa dạng các chủ đề về các kiến thức Phật học, ứng dụng của Phật Pháp trong đời sống, gia đình, xã hội, quy luật nhân quả, báo ứng. Các bài giảng của Thượng tọa Thích Phước Tiến thường được rất nhiều chư tăng, ni và Phật tử vô cùng yêu mến, bởi phong cách thuyết pháp rất mộc mạc, giản dị nhưng lại rất gần gũi, dễ hiểu. Cho dù thầy có nói về bất cứ khía cạnh nào đi chăng nữa, thì thầy đều có một phong cách nói chuyện rất vui nhộn, hóm hình, giúp người nghe cảm thấy dễ chịu và không thấy đau đầu vì những kiến thức vô biên từ đạo Phật. Thứ 6. Quá trình xuất gia tu hành và độ chúng của Thượng tọa Thích Thiện Xuân. Thượng tọa Thích Thiện Xuân có thế danh là Nguyễn Văn Sườn. Thầy sinh vào ngày 30 tháng 4 năm 1975 tại xã Phú Hòa Đông, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh. Thầy sinh ra và lớn lên trong một gia đình nông dân nghèo có đến 8 người con, thế nhưng các thành viên trong gia đình thầy lại vô cùng tín tâm Phật Pháp, đều là những người hướng thiện, luôn thích làm điều tốt để giúp đỡ người khác. Nhờ đó mà ngay từ thuở nhỏ, thầy đã bộc lộ căn duyên đối với đạo Phật. Ngày 15 tháng 1 năm 1995, khi đó Thượng tọa Thích Thiện Xuân được 20 tuổi, thầy đã chính thức xuất gia và tu tập tại chùa Linh Sơn, ở địa chỉ ấp Phú Lợi, xã Phú Hòa Đông, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh. Ngày 15 tháng 1 năm 1997, Thượng tọa Thích Thiện Xuân bắt đầu nhập học lớp sơ cấp Phật học tại chùa Thiên Minh, phường Phước Bình, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh. Ngày mùng 2 tháng 4 năm 1997, Thượng tọa Thích Thiện Xuân bắt đầu nhập học lớp bổ túc trung học. Đến ngày 19 tháng 8 năm 1999, thầy đã hoàn thành xuất sắc kỳ thi tốt nghiệp trung học tại Trung tâm Giáo dục Thường xuyên ở quận 9, thành phố Hồ Chí Minh. Ngày 17 tháng 3 năm 1999, Thượng tọa Thích Thiện Xuân đã tốt nghiệp sơ cấp Phật học thành phố Hồ Chí Minh. Từ năm 2000 đến năm 2004, Thượng tọa Thích Thiện Xuân tốt nghiệp cử nhân ngữ văn chuyên ngành Hán Nôm tại Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn. Từ năm 2001 đến năm 2004, Thượng tọa Thích Thiện Xuân đã tốt nghiệp trung cấp Phật học khóa 3 tại chùa Vĩnh Nghiêm, thuộc phố Nam Kỳ Khởi Nghĩa, phường 7, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh. Ngày mùng 4 đến ngày mùng 6 tháng 4 năm 1998, Thượng tọa Thích Thiện Xuân đã thọ giới sa di tại chùa Ấn Quang, tọa lạc số 243, đường Sư Vạn Hạnh, phường 9, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh. Ngày mùng 1 đến ngày mùng 3 tháng 6 năm 2001, Thượng tọa Thích Thiện Xuân đã thọ giới tỳ kheo tại chùa Phổ Quang, thuộc phường 2, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh. Từ năm 2005 đến năm 2009, Thượng tọa Thích Thiện Xuân đã tốt nghiệp cử nhân Phật học tại Học viện Phật giáo Việt Nam. Từ năm 2012 đến năm 2014, tại Học viện Phật giáo Việt Nam, thành phố Hồ Chí Minh, Thiền viện Vạn Hạnh,
tại số 750 đường Nguyễn Kiệm, phường 4, quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh. Thượng tọa Thích Thiện Xuân đã hoàn thành xuất sắc khóa học thạc sĩ Phật học. Từ năm 2013 đến năm 2016, Thượng tọa Thích Thiện Xuân đã trở thành nghiên cứu sinh của trường IFUGAO State University và hoàn tất luận án tiến sĩ chuyên ngành giáo dục. Từ năm 2016 cho đến nay, Thượng tọa Thích Thiện Xuân đã trở thành Ủy viên Ban Hoằng Pháp Trung ương thuộc Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Thượng tọa Thích Thiện Xuân hiện còn đang là Phó Văn phòng phía Nam Ban Hướng dẫn Phật tử Trung ương thuộc Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Hiện nay, Thượng tọa Thích Thiện Xuân đang làm trụ trì tại Tu viện Linh Thứu, tọa lạc tại ấp Phú Hiệp, xã Phú Hòa Đông, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh. Tu viện Linh Thứu trước đây là một ngôi chùa của gia đình Phật tử Cao Thị Vân đã nhất tâm xây dựng trước năm 1975. Sau đó gia đình Phật tử dâng cúng cho Thượng tọa Thích Thiện Xuân vào năm 2009. Tu viện được Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh chấp nhận cho Tu viện Linh Thứu gia nhập giáo hội kể từ ngày 23 tháng 1 năm 2015. Thượng tọa Thích Thiện Xuân là một thầy tu với trái tim nhân hậu, từ bi thánh thiện. Thầy đã dành hết tâm trí và sức lực vì lợi ích của đại chúng mà không màng hư danh, vật chất cho riêng bản thân mình. Thượng tọa Thích Thiện Xuân đã từng thẳng thắn chia sẻ rằng làm từ thiện mà phải tính toán từng đồng là khó lắm. Những Phật tử phát tâm làm từ thiện, tự mình bỏ tiền túi ra làm rồi vận động giáo hóa mọi người cùng làm và cùng hỗ trợ lẫn nhau. Hành trình của công việc đi làm từ thiện có thể vì lý do này, vì nguyên nhân kia nên không thể báo cáo rành rọt từng đồng. Tính toán xuất ra từng đồng đã chi cho ai, cho như thế nào, cho bao nhiêu, thì nó không còn là tinh thần từ bi của công việc làm từ thiện nữa. Nếu làm theo cách báo cáo cụ thể chi tiết rõ ràng thì việc làm từ thiện sẽ cực kỳ nan giải. Trong suốt hàng chục năm qua, vào những dịp lễ hội lớn của Phật giáo, Thượng tọa Thích Thiện Xuân luôn tổ chức những khóa tu, những buổi thuyết giảng Phật Pháp với mong muốn đạo đời luôn luôn được gắn kết. Thầy phân tích cho chúng Phật tử những việc nên làm và việc không nên làm. Ngoài ra, thông qua những buổi thuyết giảng, thầy còn tuyên truyền vận động các tín đồ Phật tử thực hiện tốt trách nhiệm của một người công dân Việt Nam, sống và làm việc luôn theo đúng pháp luật, tích cực tham gia những hoạt động có ý nghĩa do địa phương tổ chức phát động. Bên cạnh đó, Tu viện Linh Thứu vận động những mạnh thường quân, ủng hộ và xây dựng 7 cây cầu linh thứu vô cùng chắc chắn, để dành tặng cho những địa phương có đa số người dân đang còn gặp nhiều hoàn cảnh khó khăn. Tu viện Linh Thứu của Thượng tọa Thích Thiện Xuân còn kết hợp cùng với Đoàn đại biểu Quốc hội của tỉnh Bình Phước, cùng Viện Khoa học Nghiên cứu Nhân tài Nhân lực, trang tạp chí Thương gia và Thị trường, đi đến rất nhiều địa phương trên khắp cả nước để làm công tác từ thiện. Trong đó, Tu viện và Thượng tọa Thích Thiện Xuân đã trao ủng hộ, hỗ trợ xây dựng được hơn 100 ngôi nhà tình thương để dành tặng những gia đình trong diện chính sách đang gặp nhiều khó khăn trong cuộc sống. Với những cống hiến hết mình không biết mệt mỏi của thầy, Thượng tọa Thích Thiện Xuân nhiều lần được Ban Hướng dẫn Phật tử Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam, Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam, thành phố Hồ Chí Minh trao tặng bằng tuyên dương công đức và được Ủy ban Nhân dân huyện Củ Chi trao tặng giấy khen. Đó chính là những lời cảm ơn chân thành của đồng bào, lời cảm ơn của chúng Phật tử, cũng như sự ghi nhận những tri ân sâu sắc của nhiều cơ quan, ban ngành, đoàn thể trước tấm lòng cao cả từ bi, hỷ xả của Thượng tọa Thích Thiện Xuân. Nội dung video trên kênh Tôn giáo Tín ngưỡng đến đây xin phép được khép lại. Nếu thấy video hay xin các bạn hãy nhấn like, bình luận và chia sẻ để lan tỏa nội dung video này tới cộng đồng. Quý vị và các bạn nhấn đăng ký kênh và nhấp vào biểu tượng chuông dưới góc phải màn hình để nhận được thông báo những video tải lên mới nhất. Cảm ơn quý vị và các bạn.